Nhưng ai phù hợp với nghề sửa chữa ô tô? Ô tô là nghề của thời đại và cũng là một trong số những ngành nghề có thu nhập hấp dẫn nhất hiện nay. Tuy nhiên, những ai phù hợp với nghề sửa chữa ô tô? Thứ nhất, những người có tính kiên trì, đam mê, yêu nghề, cẩn thận sẽ phù hợp với nghề sửa chữa ô tô. Thứ hai, những người không sợ khó khăn, vất vả và đặc biệt không sợ bẩn thì sẽ theo được nghề này. Thứ ba, nghề sửa chữa ô tô phù hợp với những người nhanh nhẹn, linh hoạt và thích nghi nhanh với môi trường. Thứ tư, nghề sửa chữa ô tô không yêu cầu về trình độ văn hóa cũng như đa dạng về độ tuổi cho học. Như vậy, muốn gắn bó và thành công với nghề sửa chữa ô tô thì đòi hỏi các bạn phải có tính đam mê, yêu nghề, nhanh nhẹn và linh hoạt với môi trường. Chắc chắn các bạn sẽ phù hợp với nghề này.